Wow, đôi đẹp trai quá ta. Đôi chào tất cả các bạn đi. Xin chào tất cả các bạn. Rồi, hôm nay Đô với mẹ mới đi mua cái đồ chơi này nè. Bây giờ chúng ta cùng khui ra xem là có cái gì trong đây nha. Ok không? Bye bye. Rồi, bây giờ trước tiên là mình phải gỡ cái này ra này, gỡ cái băng keo này ra. Thôi, đừng dán lên nó, Đô để đây nè. Đô để đây, chút nữa mình bỏ sọt rác nha. Rồi, bên này cũng có một cái băng keo này. Thấy chưa? Hôm nay bạn Đô bị bệnh đấy, bạn Đô mới đi khám bệnh ở Nhi Đồng về nhà bác sĩ cho bạn Đô uống thuốc. Bạn Đô uống thuốc rất là giỏi luôn đó, đúng không? Ừ. Rồi. Này là cái gì ta? Bye bye. À, bye bye. Tiếp theo, Không được. đây là cái gì? Chị thương. À, đây là xe cứu thương nha. Còn đây, đây là cái gì ta? Mình suy nghĩ xem đây là cái gì? Cái xe gì mà để đi bắt trộm? Rồi, bạn Đô không biết. Đây là xe cảnh sát. Đúng rồi. Tiếp theo là xe gì đây? Đúng rồi, đây là xe cứu hỏa đó nha. Rồi, bây giờ bạn Đô chơi cái gì trước ta? Rồi. Ô, hình như cái xe này nó có cái cóp để chạy hay sao á. Mình làm thử xem là có được hay không nha. Mình kéo xem, bỏ cái này. Rồi, nhìn đây. Ồ, không phải rồi. Rồi, vậy thì không phải là do nó có cái cóp, vậy thì mình làm như vậy. À, rất queo rồi. Rồi, Đô nhặt lên nào. À, xe cứu thương là mình để làm cái gì ta? Đi đâu, đâu biết không? Xe cứu thương để đây, xe cứu thương là để đi giúp đỡ người bệnh, chở bệnh nhân tới nè, để khám chữa bệnh cho bệnh nhân. Phải không? Rồi, còn xe cảnh sát là để làm gì ta? À, thì ra là cái xe này mình có thể mở cái cửa ra được đó nha các bạn. Nó có hai cái cửa màu hồng nè. Đó. Còn xe này có mở được không ta? À, xe cảnh sát này không mở được rồi. À, còn xe này. Ô, cái này để làm cái gì vậy ta? À, thì ra là vậy. Vậy mà mẹ trước giờ mẹ đâu có biết đâu. Đâu nói mẹ mới biết đó, cái này là để vô nước đúng không? Còn cái máy bay này để làm gì ta? Để bay lên trên bầu trời trước. Con lại bạn bị thương nè. À, để bay lên trên bầu trời cứu các bạn chim đại bàng bị thương ấy đúng không? Đúng. À, thì ra là vậy đó hả? Thì ra là em cứ là mở cửa tách. Thì em cứ không mở được tách nè. À, chỉ có mỗi xe cứu thương là mở được thôi đúng không? Xe cứu hỏa này mình không có mở được nhưng mà mình xoay được nè. Xoay nè, thấy không? Ví dụ nè. À, xe cứu hỏa thì nó kêu làm sao ta? Ví dụ. À, còn xe cứu thương. À, cái này nhìn ảnh như vậy. Đi mẹ. Đây. Mở được. Nó mua cái này ít nội dung không biết nào. Bỏ tay ra. Rồi, xin chào tất cả các bạn. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay
mua đồ chơi gì đó, đồ nói cho các bạn xem nè. Rồi chơi xe máy bay. Xe máy bay màu gì? Rồi đồ cầm xe máy bay cho các bạn xem nè. Đó là máy bay nha. Máy bay có màu gì đây? Nó màu viên trắng. Màu trắng. Rồi màu gì nữa? Màu trắng cay. Rồi màu gì nữa? Rồi đúng rồi. Rồi tiếp theo là tới xe gì nữa ta? Xe này gọi là xe cảnh sát. Xe cảnh sát có màu gì đây? Và màu gì nữa? Màu trắng. Đúng rồi đó. Có màu xanh nước biển nè, màu trắng, màu vàng và màu đen đúng không? Rồi tiếp theo là xe gì nữa ta? Xe cứu hỏa. Xe cứu hỏa có màu gì? Có màu đỏ và màu vàng. Rồi tiếp theo là xe gì? Xe cứu thương. Xe cứu thương có màu gì? Xe cứu thương có màu trắng. Các bạn bị bệnh nè. Xe cứu thương để đi giúp đỡ những bạn bị bệnh đúng không? Để chữa bệnh cho các bạn không? Hai cái cửa của xe cứu thương đâu ta? Hai cái cửa của xe cứu thương có màu gì? Màu hồng. Có màu hồng đó các bạn. Bây giờ đồ chơi xe cho các bạn xem nha. Để ăn nè. Xe này xe chạy theo chớn này. Wow, cái xe cảnh sát với lại cái máy bay chiến đấu với nhau, xem là cái nào chiến thắng. Ôi trời. Rồi hai bạn đều té lăn quay luôn. Xe đó là xe cảnh sát. Xe cảnh sát đã chiến thắng rồi. Máy bay đã bị té lăn quay. Bị chết. Bây giờ xem là xe cảnh sát và xe cứu thương, xe nào chiến thắng nha. Wow. Rồi xong luôn. Xe cứu thương cũng thua xe cảnh sát luôn rồi. Vậy là xe cảnh sát là giỏi nhất đúng không? Tiếp theo là tới xe gì ta? Xe này là xe gì? Xe cứu hỏa. Xe cứu hỏa và xe cảnh sát chiến đấu với nhau. Rồi xe cứu hỏa thua luôn. Đi đâu chân sau rồi ăn thịt đi. Rồi bà. Mình đi tại cô mẹ. Em đi tại cô mẹ. Em đi đất bạc tại cô mẹ. Cho các bạn cùng chạy đua nha. Bắt đầu. Rồi tiếp theo tới xe gì?